Thôi đừng nheo mắt nữa, đừng nheo mắt nữa. Mày mở cả hai mắt đi. Hello, xin chào mọi người. Hôm nay là một ngày mình quá là rảnh đi, thế nên hôm nay mình quyết định dùng Quá là rảnh đi. vé này để đi bắn cung. Thì thực sự là mình chưa đi bắn cung bao giờ, có hai đứa hình như là đi bắn cung rồi. Chưa hề. Tao có tao bắn rồi. Clip mày bắn thôi nha. Bạn bắn chuyên nghiệp luôn. Không, ý là có thử, có trải qua thử rồi. Bắn một lần rồi. Bắn cái gì? Ở trường Bắn cái gì một lần? Bắn cung một lần ở trường. Hả? Hôm nay có thử thách đồ nữa mà đúng không? Hôm nay rất nhiều thử thách. Nhưng mà cái này có bắn nó vướng vô đó. Các bạn thiệt á. Đi bắn cung nhưng mà áo thì là cháy. Nó vướng vô đó. Vậy tí nữa mà thử thách liên con này mà bắn rớt, cái này mà rớt ra là nó bị phạt riêng nữa. Hít đất ở đây 10 cái. Giới thiệu với mọi người. Cái gì vậy trời? Đấy, rồng, rất là rồng nha. Vậy thôi bây giờ thử thách gì đi, nếu mày bắn thua mày phải cho tao bộ này. Mày vừa không? Vừa What you mean? Thì thử thách, đây thử thách riêng của tao với mày. Thử thách kia là thử thách của tao. Ủa gì? Tao. Từ từ nha, bây giờ là Quỳnh đã xin trước này, tụi mình sẽ thi bắn cung đơn giản, basic, bình thường nhất. Ai mà thấp điểm nhất là phải đi ra giữa chỗ này hát một bài, phải hát thật là to rõ. Nói chung là không được hát với bài trẻ con như kiểu Mồ Con Vịt hay là cái gì. Còn đây là thử thách riêng của mình với Quỳnh Anh, là nếu như mình thắng Quỳnh Anh thì mình sẽ được bộ đồ này. Yes. Hướng dẫn cho mọi người cái đầu tiên khi mà chơi bắn cung, cái việc đầu tiên mình cần phải học đó là học cách giữ an toàn cho mình và cho mọi người xung quanh. 2000 years later. Wow, ngay giữa luôn. Nào nhở? Bên trái phải. Ê, tôi rút lại lời nói thi cử của tụi mình được không? Được đấy, ổn đấy, không phải hát đâu. Ôi trời ơi. Rồi. Sợ. Mày nhìn cái phần giống như là tao rồi đấy. Không, con này nó khi sầm búp ấy, nó giả bộ nó lừa mình đi. Nó cố tình á. Rồi, 1, 2, 3. Rồi, tao sát rồi đúng không? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Round 1. Ôi dạ, không vẫn tính nhưng mà có thấy ô vô trúng chỗ nào không? Không. Thả tự tin lên. Đó. Được rồi. Khá không. 3 điểm rồi. Em có 3 điểm. Thôi, đừng có sĩ diện nữa. Không phải nào trò này người ta. Ơi. Ê, căng này xong bắt đầu thảo luôn không? Thả tay ra Thảo luôn. quyết đoán vào, đừng giật. Ê, cái đó phải đường 100 điểm luôn mày. Nó bắn vô cái lỗ đó luôn kìa. Ê, mày nhắm vô cái màu xanh đó nha. Tao ngắm rồi đấy. Chứ đừng có nhắm. Nhưng mà hai mắt của tao nhìn cái nó cứ lạ lạ. Tao cũng vậy, tao thấy nó tích ra làm hai vậy nè. Thôi đừng nheo mắt nữa, đừng nheo mắt nữa. Mày mở cả hai mắt đi. A few inches later. Ôi trời ơi. Rồi. Cơ hội. Yeah, boy. Yes. Mày nhìn điểm hơn nó rồi. Vô tâm cho 500.000. Vậy đâu? Vô tâm cho 500.000 luôn. Hai mình luôn. Hả? 1 triệu. 5 xị. Thôi không sao. Đừng có rớt nha con. Tính điểm 3 điểm với 8 điểm là 11 điểm nè. 11 với 1 là 13 nè. 12 với 2 là 14. 2 là 14.
mày gõ ra dữ vậy? Không, cái này có không? Cái có không, cái này Không, là 3 với 7 là 10. Với lại 3 với 7 là 10 với lại 1 đây đúng không? 11. 3 với 3 với lại 8 ở đâu? 7, 3, 7, 10, 18. 18 điểm. Round 2. Vòng 2 là round 2. Wow, xuất phát các bạn ta. Wow. Đông rồi. Ôi. Bắn vô Tâm 200.000 của Quỳnh Anh nè. Sao nó có bị lệch qua bên này thấy không? Nó có bị lệch qua bên trái luôn. Cố lên, Linh ơi. Yeah. Gì đấy? Quay TikTok đi anh ơi. Khoan, coi thử có bạn Tâm không? Lấy 500.000. 500.000. Đúng là con mắt có tốt, chứ không phải cái chân nó tốt. Con mắt có tốt. Put. Yes. Một lần đặc ân thôi mày ơi. Chết rồi. Tình ơi, giống như tụi mình đang đi thi Olympic quá à. Em gì? Ui. Ta không phải người phải hát. Cái mặt rất chảnh nha. Mỗi lần khen xong là hay show lắm, bạn biết điều đó không? Bùa. Đó, vẫn lên đó luôn. Ủa? Một triệu, Tâm 1 triệu nha. Hay là mày kêu chị dời với Tâm lên đó đi. Đang nghĩ ra bài hát gì trong đầu chưa? Look at this dude. Mắt nó, cái tâm nó ở trên đó. Không. Em mấy? 7 rưỡi. Cho 8 đi. Ok. 11 với 8 là 19. Con Linh là 10 nè. Hồi nãy là 18 đúng không? 18 với 10 là 28. Ôi. 28 với lại 7 35. 35. Đúng không gì? Tính sai 40. Sao nhiều dữ vậy? 40 với 43. 43. Sao mà thắng nổi? Hồi nãy mình bao nhiêu ta? 14. 14 với lại tao cũng có một cái 10 này. 24 là 24 với 16 là 40. 44 này. Đánh mày liền. 44 với lại 2 là 46. Round 3. Sao tên đầu con Linh lúc nào cũng vậy hết nha. Không hiểu. Wow. Nè có mấy cái cung khác. Hay quá Linh ơi, hay quá. Yes. Người thắng cuộc hôm nay mất 500.000. Hay quá Thi ơi, hay quá. Lớp trưởng. Ôi, khen nó vẫn ngớt chúng. Nghỉ chơi đi, đi về. Nó không lên góc kia là xuất sắc rồi. Sao nhỉ? Mà nó cứ trèo chéo ở bên trái. Nhưng mà nó bay rồi. Nhưng mà nó bay rồi. No. Tôi đã cười hết sức rồi các bạn ạ. Hát một bài. Hình như phải đúng khách hơn hay sao ấy. Đứng đây nào. Ước gì? Hay hát đông nhất là Lặng Yên. Eric. Ước gì? Rồi. Không có cười nha. Nghiêm túc nha. Không có lôi tao vô câu chuyện của mày nè. Thôi đừng khúc rồi nha. Ok. Đúng thì cũng phải Đứng. Diễn cảm vào. Không nhìn ra không cười. Nghiêm túc rồi. Em đã sống nhưng đêm chỉ có anh. Nghiêm túc. Em đã sống những đêm gì đó hiểu không? Em đã sống nhưng đêm chỉ có ánh trăng chiếu vàng. Em đã sống nhưng đêm ngoài kia biển du bờ cát.
6.5 hours later. Tôi yêu cầu video clip này sau khi Quỳnh Anh hát cái video không được chỉnh sửa gì cả. Không được tune. Clip của tao tí tí về nó lồng nhạc ít lắm đó. Mong rằng các bạn sẽ ủng hộ tình bạn một chấm nở của mình. Không chấm nở làm đau lòng đâu.